Duy Nguyễn xin chào cả nhà nha. Thì cây này Duy Nguyễn bán giá là 3 triệu 500. Thì thùng đàn gỗ Bolat, cần gỗ mấp bồ, khóa đúc, phím to ha. Mô pin thì bên Duy Nguyễn làm. Đó. Rồi mời cả nhà mình cùng tham khảo về vào âm sắc nha.